Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Việt Vlog. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn hai con Maxi mình mới mua ở cái shop mình quên mất tên rồi. Thôi mình giới thiệu trước nha. Đầu tiên là em đậu hũ nha các bạn. Em đậu hũ này. Đây mình bớt trong bọc cho các bạn xíu. Rồi, không có. Mình sẽ mở ra cho các bạn coi nha. Cho phá cho bớt thử nha để mình độ chậm căng này, nó không hơi chậm căng chứ không có chậm căng này không phải là super solo legend nha, này chỉ là hơi chậm căng. Mua cái này với giá là 22k, bạn mình có mua nữa nha. Xong rồi thứ hai là em panda màu sen, rất là to, có cái nâu mình bới trong bọc trước. Cái này em này cũng có cái một khóa nha. Rồi mình sẽ gỡ ra coi trong bọc cho các bạn xem. Rất là thơm, em này cũng thơm nữa. Em này thơm màu bánh, còn em này thơm màu sữa nha. Rất là đã luôn, mềm. Em này mềm hơn em này. Em này là mềm hơn em này nha. Tránh ra. Tránh ra lúc khác. Đi đi. Thơm lắm. Thơm lắm. Em này là cũng chấm tăng hơn em kia nữa. Em này mình mua với giá là 28k, em này nó 22k là 50k. Bữa nay là cái shop sushi á, ở trong đó có bán giày, nón, cặp nữa các bạn, có đặc biệt là sushi. Hôm nay mình khai trương á, cho nên mình được tặng một cái móc khóa bình nước trên 50k là được tặng móc khóa nha các bạn. Mình sẽ bóp lại cho các bạn coi. Em này thơm lắm. Bóp lại em này. Này em sushi màn thầu panda. Sắp tới mẹ mình là âm lịch đó, 19 tháng 3 về có đám giỗ ông ngoại mình, đám giỗ ông không biết nữa, ông ở bên ngoại mình đó, đám giỗ mình sẽ về. Ngay lúc đó mình sẽ mua giới thiệu sushi nữa. Ngay tới đó là mình sẽ có một cái clip nha các bạn. Còn bây giờ clip của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy bấm like, share, subscribe và chia sẻ với bạn bè nha. Bây giờ thì hẹn gặp các bạn trong những video sau.